Cách đây gần 1 tháng, vì quyết chiến 13 tuổi, cậu bé núi rừng Triền Yên, Vân Hồ, Sơn La một mình đạp xe đạp hơn 100 km xuống Hà Nội thăm em trai bị bệnh, đã làm rất nhiều người xúc động, ngưỡng mộ và giúp đỡ. Thế nhưng, sau gần 4 tháng điều trị, ngày 20 tháng 4, sức khỏe của Lực em trai Chiến trở nặng, gặp chuyển biến xấu và đã qua đời. Số phận ngắn ngủi và nghiệt ngã đó chỉ cho phép Lực được gặp anh trai 2 lần kể từ ngày chào đời. Câu chuyện về tình yêu thương gia đình thuần khiết của cậu bé vì quyết chiến lại có thêm những lời nhắn nhủ hãy yêu thương nhau, hãy sống tử tế và trân trọng những hạnh phúc với người thân mà mình đang có.